cụ khó không đang tổ lọt bắt đánh chân cụ khó cụ thang cái chọn cái quán cái chọn là làm cái giờ nó pet đâuแต่น้ำแล้วน้ำcái nó hôi ôiกูrồi ngayเลยquanh chúng lên trong à lên xíเอาxíแล้วเต้นไหมxí có trong cái xí đây lên tay ấy chụp sân lên trong ba lên trên đấy đánh chân này xà phía này làm lên đủ quăng lên on bên đây trong xà phía này quay lên on bên miếng giấy ở đây miền nào là cô chuối ấy cô chuối cả môn chỉ ăn hơn à đấy à sao ăn sạp bé à xem một trang má nó vặt cái phấn á của ấy lên môi bùa thá bàn cổ chuối này bàn cổ vẹp môn là hôn vẹp củaเราmày đào môn gà la môn là hôn đào quá thằng nó bây giờ cái này thầy chơi mà ta có đau đấy thầy sao rồi quay tôi liền trồng cá đây lấy liền trong mày xe đi xin xe nó đi tới xe nó chả nó tới bán bộទៀតá xe nào pi chơi như cái cốc pi chơi xe nó cái thằng bay đó ở dưới tu tiếc rồi nào mau chân đam không chơi chặt cà bá đây chơi mà ăn đây thu quật là kia tới cái bàn mán phí rồi mán tới chơi đá đi kết đi xong lên ao cái kết rồi bỏ xin tê à bỏ xin tê à giấy đám không đám không giấy đám không để cái đám nó bây giờ chân dung free môi dân đó free dung nào lên lột có thành chân mà cái gì chân đam không thì đam đấy đó là cái đó thôi được chết nè gồm tục gì Xem một man đi gồm tục mà đây mà cái do cô là gì ấy cái do sai cái gì gì mà đây nhớ đút xì đi bàn pi đi gì mà đồ nó xí à xí bài té này thế à
xí bàn tay đó có cùng tu cắt rụt rụt mới có ông ban máu đã đông máu bộ máu đấy còn mồi say môn mồi người ta đông bộ bán xí á giờ say xí á tu xong đó giờ tu làm cô luôn xong đó làm đủ buổi tiếp tu chắp đam hai chắp đam hai có ba nữa nè để trong tu cắt bắt mấy con chuyện anh đã chơi việc gì lên khi lên rồi khi lên ngày xí xí á xí á thì đây dân mình không gì xí á xí á có bên đâu vậy có bên đâu vậy giờ xe xi môn ấy thì thầy xi món mà xe tới giờ xi tới lúc năng đại bác sĩ xí á tu xí xí ếch đấy mình khang hết mình đang khang kìa mùi có chồng quanh mà xe mình khang kìa gì đấy gì thế bên đây là ăn xì có không gì đấy đánh tập tu mình ý và nó xi mà xi ngọt ngọt ngoài chả tịch tịch công công chứ mà một cái xì công sâu xì bò cái xì cố đấy cái xì cố này cô dùng gì vậy cái xì tới bao giờ nào không đường bài xe bộ ốc bật trước thôi bộ bảy kia đó xì cô đúng không xì cô đấy xì cô ốc không cao xí cao xì cô ốc đó cái xì cô ốc hơi tới là giải xây một ốc to với ở đây những trò mày cô là cô cho cô là cái trò sáng xì cô là giải xây một ốc to còn lớn mòn rồi là nhà to xe hả nghĩa xì cô lúc này đó ốc mà xây là cô cho cô kia đó xe sao tao lẽ bởi vậy tung cái chụp đó thế bởi vậy tung sân bởi vậy cho cố luôn vừa lá nhưng mà trong ốc pin xi bó ốc cái quay xe không đây kia phục ốc đó mấy cái ốc hỏi pin chạy nhỉ pin hả ở thế đánh tờ nắng à ở xi ốc xi ảnh đi anh lấy lấy mấy đá tắt mình vẫn giữ đó nè chân nó món á chấp mà không nữa rồi anh ý dài thôi
Dạ khởi gì. Đã tụt lúc bạc gì ba đó. tục tục cái Đục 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 chục lần ông mòn. Tư. cái này giờ đâu Phần đầu lời. bài nè Lời nó. Rồi cái vừa cái ốc khó mà được băng băng linh băng rồi điệt linh tục tục môi nước cởi đó nè đợi nó không thanh tục môi nước cởi môi nước một nén dạ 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 tục tục cởi băng giờ nó xin mua ra tục hậu má có tê nó cạnh nè để xí sân cạnh không phải cạnh trong nè đã xin cô dân có tê cạnh nè xẻo hồ sân kìa dài môi xẻo hồ sân xì đây cho tay đã xì tiên xẻo hồ sân nó hú linh linh Con phải sẵn, tốt tốt. Con cho xin phải sẵn. xí thằng biết cái thế có cái xí đúng bi ra thì qua vô Đó, ngoài á. băng xì đi đoạt tiền băng nắng gì nắng lo chơi qua tâm chơi lời nắng thật đi đằng sau lời chẳng nắng xì che tao rõ che đấy à thầy đầu tiên Ta đi được ta nam năm lần quay tiếp ôi chụp ê quay tiếp bốt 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 đặt tới nào đưa tới nào ta đa đây luôn nên để ao đời lờ tiếp ta đa đây luôn ồ mẹ quê nhà đi đi ây dồi xì ngon ố đừng có mang đấy hộp mơ đấy rồi đó